Cá nhân tôi đánh giá PAO cũng là một trong những mã cổ phiếu khá là tiềm năng vậy thì còn quan điểm của anh Thành thì sao? Thách thức đi đôi với cơ hội thì nhiệt điện nhân trạch 3 và 4 với cái công suất từ 1.300 đến 1.700 megawatt thì sẽ là một cái động lực rất lớn thúc đẩy cái quá trình phát triển của PAO hiện tại. Chào đón quý vị đã quay trở lại với chương trình Chứng khoán không ngán và tôi là Thanh Huyền, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong chương trình hôm nay. Và như thường lệ, xin giới thiệu tới quý vị khách mời của chương trình trong chương trình ngày hôm nay, anh Thành Thẳng Thắn. Xin chào anh. Chào bạn. Anh Thành này, thời gian gần đây thì Hà Nội cũng như là cả nước đang bước vào những đợt nắng nóng kỷ lục, và mỗi khi mà nắng nóng thì câu chuyện về giá điện lại thu hút được sự quan tâm rất lớn trên khắp các diễn đàn. Và tôi cũng rất hào hứng khi mà biết là ngày hôm nay anh Thành sẽ đem đến một mã chứng khoán của ngành điện, đúng không anh? Đúng rồi. Thực chất thì lần trước chúng ta nói đến một công ty thuộc là hạ nguồn của ngành dầu khí là PLX. Thì hôm nay tôi sẽ nói tiếp đến một doanh nghiệp cũng thuộc tập đoàn dầu khí nhưng mà lại chuyên vào công tác sản xuất điện là công ty phát điện dầu khí Việt Nam, mã chứng khoán là PAO. Vâng, PAO đúng không anh? Một mã cổ phiếu của ngành điện. Nhưng tuy nhiên cụ thể về ngành điện là bao gồm những lĩnh vực hoạt động như thế nào, ra sao thì có lẽ là nhiều quý vị khán giả còn chưa am hiểu tường tận. Vậy thì mời anh Thành có thể chia sẻ cụ thể hơn về tình hình và triển vọng đầu tư của ngành điện thời gian tới được không ạ? Ngành điện hiện tại thì trên sàn thì chia làm nhiều lĩnh vực, nhưng mà chủ yếu thì là lĩnh vực tư vấn thiết kế và lĩnh vực phát điện. Vì là hiện tại là ở Việt Nam là đã cho phát điện cạnh tranh, nên là có rất nhiều doanh nghiệp mà thủy điện, nhiệt điện tham gia vào cái lĩnh vực sản xuất điện. Trong nhiệt điện thì lại chia làm điện khí và điện than. Thì PAO là một công ty mà tập trung có năng lực mạnh về điện khí, nhưng mà vẫn có một nhà máy điện than nữa. Dạ vâng. Vậy thì liệu rằng PAO có phải là một trong những công ty hàng đầu của ngành điện hay không thưa anh? Xét về quy mô thì PAO là công ty lớn bên cạnh Genco 3 hiện tại ở trên sàn được niêm yết. Còn nếu mà xét cả ngành điện hiện tại thì cái năng lực sản xuất của PAO và sản lượng của PAO chỉ được khoảng hơn 9% thôi. Nhưng mà so với một doanh nghiệp trên sàn như thế là rất lớn rồi. Vậy thì sản phẩm chính là điện rồi này. Doanh thu chắc chắn cũng đến từ việc là bán các sản phẩm điện. Nhưng liệu có điểm nào cần lưu ý trong mô hình kinh doanh của họ không thưa anh? Mô hình kinh doanh của PAO chủ yếu thì chia làm 3 cái nhánh chính. Thứ nhất là sản xuất điện bằng nhà máy nhiệt điện khí và nhiệt điện than. Ngoài ra thì công ty hiện tại có 2 nhà máy thủy điện nhỏ là Đắc Rinh và Hủa Na. Điểm cần lưu ý nhất đối với một doanh nghiệp thuộc tập đoàn dầu khí như là kinh doanh điện thì ở đây là họ tận dụng cái lợi thế về khí của họ, tức là họ có nguồn khí để đưa vào cung cấp sản xuất điện, nhưng mà lại không phải là một doanh nghiệp thuộc tập đoàn điện lực. Vì thế nên là sẽ có 2 cái key ở trong hoạt động sản xuất kinh doanh của một doanh nghiệp như vậy, là bao gồm nguồn khí đầu vào, đặc biệt là cho điện khí Cà Mau, điện khí Nhân Trạch, và nguồn điện đầu ra. Điện đầu ra ở đây thì họ sẽ bán điện theo hợp đồng với tập đoàn điện lực. Ngoài ra nữa, theo nhu cầu của tập đoàn điện lực khi mà tập đoàn điện lực có huy động. Vì thế nên là cái đầu ra này thì nó phụ thuộc, thứ nhất là cái lượng sẽ bán được theo hợp đồng và cái lượng mà có theo nhu cầu của tập đoàn điện lực. Vâng, với những gì anh Thành vừa chia sẻ thì có thể thấy là mảng điện khí chiếm tỷ trọng cao nhất trong danh mục các sản phẩm của PAO đúng không anh? Vậy thì không biết rằng là đây có phải là một mảng mũi nhọn mà PAO dự định sẽ đẩy mạnh phát triển trong thời gian tới không ạ? Đây là một doanh nghiệp dầu khí và là một doanh nghiệp hạ nguồn tận dụng sản phẩm dầu khí để sản xuất điện. Theo quy hoạch điện 7 và điện 8 thì điện khí là một nguồn điện mà được ưu tiên phát triển và còn nhiều dư địa phát triển hơn so với cả điện than và điện mặt trời. Trong khi đấy là thủy điện hiện tại ở Việt Nam thì gần như là đã khai thác hết tiềm năng, chỉ còn một vài nhà máy thủy điện nhỏ, một vài dự án có công suất rất nhỏ thôi. Nên là điện khí thì vẫn là
gọi là mũi nhọn phát triển và là gọi là được đặt nhiều kỳ vọng phát triển hơn. Theo quy hoạch điện 8 thì sẽ vẫn tiếp tục phát triển điện khí nhưng mà dựa trên là nguồn khí LNG hóa lỏng nhập khẩu từ nước ngoài để cung cấp cho nhà máy nhiệt điện. Vâng, vậy còn mảng thủy điện thì sao thưa anh? Tôi thấy tỷ trọng của mảng này hiện đang khá thấp ạ. Như tôi nói vừa rồi là Việt Nam bây giờ nếu khai thác tiếp thủy điện ấy, thì chỉ khai thác những cái dự án mà có quy mô và công suất nhỏ thôi. Và chúng ta cũng thấy ở đây là PAO có 2 dự án thủy điện nhỏ bao gồm Hổ Na có 180 mê và Đắc Rinh 125 mê. Những dự án thủy điện ấy, thì sẽ phụ thuộc vào nguồn nước. Dự án thủy điện nhỏ thì phụ thuộc vào nguồn nước thậm chí còn nhiều hơn so với dự án thủy điện to bởi vì là cái lưu vực tích nước của họ nhỏ hơn. Và giá của thủy điện thì lại chào bán bao giờ cũng thấp hơn so với giá của nhiệt điện than và nhiệt điện khí. Tôi kỳ vọng là PAO sẽ tập trung vào cái mảng thế mạnh của họ là nhiệt điện khí hơn so với lại thủy điện. Chúng ta còn một mảng cuối cùng chưa nhắc đến, đó là điện than đúng không ạ? Tôi thì thấy rằng là tỷ trọng của mảng này đang tăng hơn so với năm 2019. Không biết có lý do gì ở đây không thưa anh? Thực ra là tỷ trọng của điện than năm 2020 tăng so với 2019 bởi vì là năng lực sản xuất điện khí giảm. Chứ không phải là tổng sản lượng của điện than tăng lên. Tổng cái sản lượng của toàn bộ các nhà máy điện than bây giờ đang chiếm khoảng 30% tổng sản lượng công suất phát điện của Việt Nam. Và trong quy hoạch điện 8 thì điện than vẫn là một nguồn điện quan trọng. Tuy nhiên thì điện than có khá nhiều nhược điểm. Thứ nhất là cái công suất, cái hiệu suất của nó thấp. Hiệu suất của điện than ở Việt Nam giỏi lắm được khoảng 39%. Thứ hai là cái phần phát thải ra môi trường thì điện than nó độc hại hơn so với điện khí. Vì thế nên là điện than hiện tại là gặp rất nhiều cái gọi là cái quan ngại về mặt môi trường so với điện khí. Bởi vì là điện khí sạch hơn, hiệu suất cao hơn. Và cái nếu mà nhập khẩu được thì cái nguồn nguyên liệu nó cũng ổn định không kém gì điện than. Nên là kỳ vọng của tôi và cũng nhìn từ cái lịch sử phát triển của PAO thì cái việc là ưu tiên phát triển điện khí nó là một điều tất yếu. Tổng kết lại thì công ty Điện lực Dầu khí Việt Nam có 3 mảng kinh doanh chính là điện khí, điện than và thủy điện đúng không thưa anh? Chính xác. Dạ vâng. Nhưng mà với tình hình đầu tư thêm nhiều dự án mới như hiện nay thì tôi đang băn khoăn là không biết doanh thu và lợi nhuận của công ty đến từ đâu ạ? Doanh thu của công ty thì chủ yếu đến từ hoạt động bán điện. Trong ngành điện có một đặc thù hiện tại là chỉ có cái việc là phát điện là cạnh tranh thôi. Còn mua điện thì vẫn hoàn toàn là do EVN điều phối. Vì thế nên là cái tỷ trọng của doanh thu và lợi nhuận nó sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào cái việc là EVN huy động điện từ PAO nhiều hay ít. Và ở đây chúng ta có thể thấy là cái sản lượng điện qua các năm của PAO thì nó gần như là đồng hành với lại cái doanh thu và lợi nhuận. Như năm 2018 thì chúng ta thấy là doanh thu là 32.000 tỷ. Đến 2019 sản lượng điện tăng mạnh lên 22,5 tỷ kWh thì doanh thu cũng tăng mạnh lên 35.000 tỷ. Đến năm 2020 khi mà cái lượng điện huy động từ EVN giảm đi và cái tổng sản lượng điện của PAO chỉ còn 19,1 tỷ kWh thôi thì doanh thu cũng giảm mạnh xuống còn 29,7 ngàn tỷ. Cùng lúc đó thì lợi nhuận cũng giảm từ 2,8 ngàn tỷ xuống chỉ còn 2,6 ngàn tỷ thôi. Thì trong cái tình trạng mà thứ nhất là thiếu khí và thứ hai là huy động từ EVN giảm xuống thì nó đang tiếp diễn trong 4 tháng đầu năm 2021. Doanh thu và sản lượng của nhiệt điện Nhân Trạch 1 và Nhân Trạch 2 thì đều đang ở mức thấp và nhiệt điện Vũng Áng thì hiện tại vẫn là đang là đầu tàu đem về nguồn doanh thu lớn nhất cho PAO với gần 4.000 tỷ đồng. Vâng, đó là về doanh thu và lợi nhuận của công ty. Vậy còn về cơ cấu tài sản thì sao thưa anh? Cái cơ cấu tài sản của PAO hiện tại thì nó giống với một doanh nghiệp mà đang trong cái giai đoạn tích lũy tài sản. Cái tài sản của họ bây giờ cơ cấu chủ yếu một phần là chủ yếu là vào tài sản cố định. Một phần nữa thì vào là ở nợ phải trả do là họ xây dựng rất nhiều dự án mới. Hạ tầng của họ là rất tốn kém và họ phải dùng nợ để làm nguồn tài chính cho những cái dự án đấy.
Và qua thời gian tính từ năm 2011 đến hiện tại thì cái lượng nợ của họ đã giảm xuống. Tuy nhiên thì trong cái thời gian sắp tới, khi mà PAO sẽ tiến hành đầu tư vào dự án nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4, tôi dự đoán là cái nợ của họ sẽ tăng lên và tổng tài sản sẽ tiếp tục tăng lên theo. Tuy nhiên thì đấy cũng là cơ hội khi mà tổng lợi nhuận và doanh thu tự nhiên tăng lên tiếp theo nữa. Với những gì anh vừa chia sẻ thì cá nhân tôi đánh giá PAO cũng là một trong những mã cổ phiếu khá là tiềm năng vậy thì ạ. Còn quan điểm của anh Thành thì sao ạ? Tôi nghĩ là PAO hiện tại là một doanh nghiệp mà gọi là ở giữa mức độ là hấp dẫn và gọi là có tiềm năng. Tức là nói về rủi ro trước đi thì nó sẽ dễ hiểu hơn. Hiện tại thì trong cái cơ cấu nguồn điện của Việt Nam thì có đến 27% là điện tái tạo. Vì thế nên là khi mà có điện mặt trời thì cái lượng huy động từ điện khí sẽ giảm xuống. Vì thế đấy là rủi ro lớn nhất của PAO hiện tại. Trong tương lai khi mà cái tổng công suất và tổng nhu cầu tiêu thụ điện lớn lên thì cái rủi ro này sẽ giảm xuống. Nhưng mà trong ngắn hạn thì nó vẫn còn. Còn về nguồn khí thì hiện tại cái dòng khí từ mỏ Sao Vàng Đại Nguyệt đi về thì sẽ cung cấp được cái lượng khí cho nhà máy nhiệt điện Nhân Trạch 1 và 2. Tuy nhiên thì những cái nguồn khí gọi là LNG hóa lỏng nhập khẩu trong tương lai thì đi cùng với lại nó sẽ là một cái cơ sở hạ tầng mà tiêu tốn rất nhiều nguồn tài chính. Đấy cũng là lý do mà tại sao đến thời điểm hiện tại khi mà đủ nguồn lực thì chúng ta mới quyết định là đưa điện khí mà chạy bằng LNG nhập khẩu trở thành một nguồn điện chủ lực của Việt Nam. Thì đấy là hai rủi ro lớn nhất của PAO mà chúng ta đã thấy từ trong năm 2020 khi mà nhiệt điện Nhân Trạch 2 và nhiệt điện Nhân Trạch 1 đồng thời bị giảm huy động và giảm sản lượng. Thách thức đi đôi với cơ hội thì nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4 với cái công suất từ 1.300 đến 1.700 MW thì sẽ là một cái động lực rất lớn thúc đẩy cái quá trình phát triển của PAO hiện tại. Sau một thời gian nữa, tức là qua trung hạn, thì tiềm năng từ tăng trưởng về doanh thu và lợi nhuận của PAO là rất lớn. Vâng, đó là quan điểm của anh Thành ạ. Còn quý vị thì sao? Quý vị hãy để lại comment để chúng tôi cùng được biết nhé. Cảm ơn anh Thành rất nhiều về những chia sẻ rất cụ thể cũng như là khách quan trong chương trình ngày hôm nay. Quý vị thân mến, hy vọng rằng với mã cổ phiếu PAO mà chúng tôi đã đem đến cho quý vị ngày hôm nay thì quý vị đã có được sự lựa chọn của riêng mình. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình và xin hẹn gặp lại trong những số tiếp theo của Chứng khoán Không Ngán.